Đến với tour du lịch Dakar again trở lại. Bây giờ mình đang trên đường trở về sau khi đã vào trung tâm thương mại Wasundara. Hiện tại mình đang ngồi trên một chiếc xe xích lô mà ở đây người ta gọi là rickshaw. Ở Dakar này có rất nhiều xe rickshaw như thế này. Nó là một phương tiện giao thông phổ biến, nhưng mà kiểu như là thay thế cho taxi và xe ôm ở Việt Nam, nhưng mà số lượng ở đây cực kỳ nhiều. Ở đây taxi thì mình thấy cực kỳ ít, từ đợt sang đây đến giờ là khoảng 2 tháng rồi, nhưng mà mình mới thấy taxi có 2-3 lần thôi. Còn phương tiện mà mọi người hay đi là cái xe trùng như chuồng cọp này, hay sẽ gọi là giống cái xe tắc tắc Thái Lan đấy, ở đây gọi là CNG, CNG đấy, và xe rickshaw này. Những người đạp rickshaw thì là những người rất là nghèo ở Bangladesh. Họ là một tầng lớp mà coi như là gần như là tầng lớp mà rất là nghèo nhất trong xã hội đấy. Chỉ có hơn ăn xin thôi. Và ở đây thì người ta rất là phân biệt giai cấp, chứ người ta không người ta phân biệt giai cấp. Mình nghĩ mình không hiểu, mình không biết diễn đạt từ gì khác cả. Những người nghèo và những người giàu thì khi giả như là khi vào một thang máy chẳng hạn, thì những người nghèo họ sẽ đi riêng, chứ họ không dám đi cùng những người giàu hơn, người giàu. Giá của rickshaw thì cũng gần như là ngang với lại giá xe ôm tại Việt Nam. Mình tính ra nó khoảng độ khoảng 5-6 nghìn gì đó cho 1 km. Đồng tiền nội địa của Bangladesh là đồng Taka. Bangladesh Taka thì tỷ giá của nó thì nó rất là tình cờ là nó lại gần như là trùng với tỷ giá Yên Nhật. Mình tra gần đây thì là nó là một Bangladesh Taka bằng khoảng 280 đồng Việt Nam. Yên Nhật cũng vậy. Còn một điều kỳ lạ nữa là cái cờ Bangladesh ấy, nó cũng rất khá giống cờ Nhật, chỉ khác cái màu nền thôi. Cờ Nhật là màu mặt trời đỏ trên nền trắng, còn đây là mặt trời đỏ trên nền xanh. Không biết là có sự liên hệ gì giữa cờ và tỷ giá tiền tệ không mà rất trùng hợp như thế. Đây là đường phố Bangladesh, các bạn có thể nhìn thấy đây. Bên đây thì mọi người đi bên trái đường, đi tay trái đường. Ở đây tắc đường rất là tệ. Hôm nay là ngày nghỉ và giờ thấp điểm rất là thoáng, còn bình thường vào giờ cao điểm và ngày làm việc thường thì tắc đường quá là kinh khủng. Mình đi ô tô từ văn phòng về nhà, quãng đường khoảng 5 cây số thôi, nhưng mà trung bình hôm nào bình thường thì là hết khoảng 1 tiếng 1 tiếng rưỡi. Hôm nào tắc đường nhiều thì là hết 2 tiếng, và thậm chí có một hôm cá biệt. Rồi đi qua đoạn có thùng rác thối quá nên mình phải dừng lại, mình không nói được. Có những đoạn cá biệt, có những lần cá biệt là lên tới 4 tiếng đồng hồ, nhưng mà mình chưa trải nghiệm đến bây giờ, mà chỉ nghe với mọi người kể lại thôi. 4 tiếng đồng hồ cho quãng đường 5 km, trong khi đi bộ chỉ 5 km chỉ hết 1 tiếng đồng hồ thôi. Các bạn thấy nó khủng khiếp như nào. Ở Bangladesh thì cả ngày đến đêm 12 giờ xe cộ vẫn đi lại và còi đi ngỏi. Ở đây còi thì còn đi ngỏi hơn cả Hà Nội rất là nhiều. Và 11-12 giờ vẫn tắc đường là chuyện bình thường. Và thậm chí đến 3 giờ sáng thì vẫn xe ngoài đường vẫn còn đông xe chạy. Không hiểu người ta làm gì mà người ta làm đi đường ngoài đường nhiều vậy. Còn các bác đạp rickshaw này thì là làm đến cũng thường làm đến 12 giờ đêm là bình thường. Các bác thấy thì rất là khổ, tại vì là cái xe này ấy, mình cứ nghĩ là ban đầu mình nghĩ là cái xe của các bác đấy cơ, nhưng mà thực ra các bác phải thuê ở những chủ xe mỗi ngày là khoảng 100 taka gì đó, 150 taka là khoảng 30 nghìn, có lấy 1 ngày. Nhưng mà có một lần mình hỏi một bạn đồng nghiệp ở local là người bản địa là thu nhập một ngày của các bác này là bao nhiêu, thì các bạn ấy bảo là sau khi trừ đi chi phí thuê và các loại chi phí khác thì nó khoảng độ 500 taka một ngày, tức là một tháng thôi đạp như này thì nó nặng mà. Mình nhớ lại cái hình ảnh mà ngày xưa mình hồi học cấp 1, cấp 2 đi học ấy, mà đi xe đạp và đi lên những cái dốc ấy, là mình cũng phải đứng lên mình chạy này cho nó khỏe xe nó nhanh. Các bạn ấy thì đi làm thì trời nắng chang chang, nhưng mà không hầu như chả thấy ai đội mũ ấy cả. Hôm nào trời mưa thì lại càng vất vả, một là ít khách và hai là mưa làm nó rất là mệt. Có một lần mình cũng đã thử đạp cái xe này thì đúng là nó nặng thật. Nên là xe rickshaw này thì thường người dân tại đây là chỉ dùng để di chuyển trong quãng đường ngắn thôi, còn quãng đường dài mà khoảng độ 5 km trở lên thì sẽ dùng xe CNG, là cái xe chuồng chó kia, xe chuồng cọp kia, tắc như xe tắc này. Đây
đây đường phố tại Bangladesh, các bạn có thấy nó cũng giống Việt Nam đâu, nhưng mà nó bẩn hơn một chút. Việt Nam mình thì thấy gọn gàng và sạch sẽ hơn. Còn tại đây thì nhà chung cư rất là nhiều hơn ở Việt Nam. Vì dân số thành phố này cũng gấp đôi cấp 3 Hà Nội mà. Nên là nhà chung cư rất nhiều và nó không có kiểu nhà kiểu 4-5 tầng biệt lập như kiểu ở phố của mình, như kiểu phố Sa Đàn hay mấy phố đây là Thành nhà mình thì phía ở đây là nhà chung cư thôi. Ok, tạm dừng clip đây nhá.